Chương trình kết nối không giới hạn của Ban Khoa giáo Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh xin kính chào quý vị. Chương trình hân hạnh đồng hành cùng với QTSC. Thưa quý vị, là một người rất thích và cũng thường xuyên mua hàng trên các nền tảng trực tuyến. Thế nhưng mà bản thân tôi cũng không ít lần phải đối diện với tình huống dở khóc dở cười khi mà món đồ mà mình đặt mua thì hoàn toàn không giống với món đồ mà mình nhận được. Dù là bản thân tôi cũng đã đọc rất nhiều những thông tin về sản phẩm cũng như là thông tin mua hàng, nhưng có vẻ như tôi vẫn chưa phải là một vị khách hàng sáng suốt. Nguyên nhân tôi nghĩ thì có rất là nhiều, thế nhưng một trong số đó chính là việc mà bản thân tôi không được cầm nắm hoặc là sờ trực tiếp vào cái sản phẩm như là khi mình trải nghiệm tại cái cửa hàng. Và có rất là nhiều khách hàng khác thì lại may mắn hơn tôi, họ vô tình trở thành những người khách hàng vô cùng sành điệu và sáng suốt khi mà có thể mua được một món đồ mà mình cần chỉ với một chiếc máy tính bảng hoặc là một chiếc điện thoại di động như thế này. Và câu chuyện đầu tiên của chương trình ngày hôm nay xin mang đến cho quý vị một góc nhìn như thế. Trong cái lĩnh vực phần mềm này, nó đòi hỏi một cái sự sáng tạo và cần một sự thoải mái trong công việc. Và cái văn hóa của công ty luôn cung cấp một cái môi trường làm việc thoải mái cho nhân viên. Một cái hình thức giải trí phổ biến đó là chơi bi-lắc. Thì cái vấn đề đặt ra ở đây là không biết cái vị trí nào nó là hợp lý. Thì chúng tôi dùng một cái mô hình tương tác. Thì trên cái mô hình này chúng tôi có thể tùy chỉnh được cái màu sắc cũng như lựa chọn một cái bàn bi-lắc vừa với cái sở thích của mình, cũng như có thể là đưa nó vào cái không gian thực để có thể chọn lựa ra một cái vị trí hợp lý để đặt cái bàn bi-lắc. Sau khi thử nghiệm một số cái vị trí thì đây là cái vị trí mà tôi thấy nó hài lòng nhất, và chúng tôi đã xác định là đặt cái bàn bi-lắc vào cái vị trí này. Như vậy, thay vì chỉ ngồi và tưởng tượng, anh Dũng và những đồng nghiệp của mình đã có trong tay một tấm vé trải nghiệm món hàng mình yêu thích bằng cảm xúc chân thật nhất. Gần giống với cách mà những bộ phim 3D mang tới cho khán giả trong rạp chiếu, các chiều không gian và thông tin đều được hiển thị đầy đủ. Thực tại Việt Nam, bạn có thể bắt gặp chúng qua những phiên bản 2D, 3D, từ bản vẽ giấy hoặc tương tác với các sản phẩm 3D trực tuyến theo thời gian thực như quay, xem, thay đổi màu sắc, kết cấu mà không cần phải có kiến thức về lập trình hay tải sản phẩm về máy. Và chúng tôi đã có cuộc trò chuyện nhanh với ông Huỳnh Sĩ Nguyên, giám đốc công ty giải pháp VMT để có nhiều thông tin hơn về những trình diễn công nghệ sống động này. Bây giờ các hãng xe hơi sẽ đưa ra thành một cái mô hình 3D. Trên cái mô hình 3D đó họ có thể tương tác được và có thể vào bên trong nội thất và có thể biết được là hiện tại thì dòng sản phẩm này nó có bao nhiêu các cái chức năng mới highlight lên, và nó sẽ đưa ra cái quyết định mua hàng nó nhanh hơn rất là nhiều so với các cái cách marketing truyền thống. Ưu điểm so với các cái giải pháp cũ là thực tế thì nó sẽ tạo một cái tính lan tỏa nhanh hơn rất là nhiều, và lúc đó thì tất cả mọi người trên thế giới hoặc là có thể là từ những cái thời gian khác nhau họ đều có thể vào xem được, chứ không phải là phụ thuộc vào trong cái thời gian mở hay là đóng cửa của showroom. Hoặc là khi mà họ xem cái sản phẩm thì xem, ví dụ như xem ở showroom thì họ chỉ ước tính được là cái đó là phù hợp hay không phù hợp đối với cái nhu cầu của họ, nhưng mà họ hoàn toàn họ chỉ mang cái sản phẩm đi về nhà, họ mang cái sofa đó đi về nhà, họ để vô trong đúng cái không gian đó, rồi sau đó họ mới phát hiện ra cũng chưa thực sự là hài lòng lắm với cái màu này, chỉ có một cái cách duy nhất đó là phải đổi sản phẩm khác. Trong khi đó nếu sử dụng cái công nghệ này thì trước lúc mà họ quyết định mua, họ có thể ở nhà và không cần đến showroom, và họ có thể test tất cả các cái màu và ướm vào trong cái không gian, và cuối cùng cái quyết định cuối cùng là cái quyết định chính xác. Nếu là người quan tâm tới công nghệ xử lý số liệu, có lẽ bạn sẽ không còn xa lạ với các khái niệm số hóa bản vẽ, diễn họa kiến trúc, mô hình thông tin xây dựng. Và đó là những cụm từ để khái quát về VMT Solutions, một đơn vị chuyên về các dịch vụ quét hiện trạng và số hóa 3D trọn gói. Không chỉ dừng lại ở những sản phẩm tương tác, công nghệ này còn đưa VMT Solutions đến với những bài toán thách thức hơn nhưng cũng hấp dẫn hơn về sáng tạo. Những cái ứng dụng trong các cái lĩnh vực chúng ta cũng thể nghĩ tới, ví dụ như cái dự án về điện gió đang thực hiện ở Việt Nam rất là nhiều, thì chủ đầu tư của chúng tôi thì có yêu cầu là
Giờ sau khi họ lên phương án thiết kế về cái mô hình điện gió thì họ muốn có một cái mô hình thực tế ảo cho toàn bộ cái dự án, tức là đó là những mô hình 3 chiều nhưng mà kết hợp các cái thông tin về dữ liệu sản xuất điện kết hợp với các cái sensor gió, đo gió, và tất cả nó cùng thể hiện lên trên một cái mô hình 3 chiều thì nó sẽ cho cái khách hàng dùng cuối á, họ rất là trực quan khi họ xem cái hiệu quả hoạt động của các cái điện gió. Họ thể lít vô từng cái trụ và họ biết được là từng trụ này sản xuất ra những cái công suất là bao nhiêu so với công suất định mức là cao hay là thấp, và cuối cùng là dữ liệu đó nó sẽ được tập hợp lại và đưa ra những cái phương án để làm như thế nào để tối ưu cái hiệu quả của tổng thể toàn bộ các cái trụ điện gió. Với khởi điểm là đơn vị được chuyển giao công nghệ từ Thụy Sĩ và thuần tạo ra mô hình 3 chiều của các vật thể lớn như công trình kiến trúc, nhà máy, di sản, giờ đây VMT Solution đã có thể nhuần nhuyễn và làm chủ những giải pháp bản sao kỹ thuật với tính chính xác và chất lượng bản vẽ hàng đầu. Con đường mà ông Nguyên cùng những người cộng sự của mình đã trải qua đều giống với hành trình của nhiều công ty công nghệ ở Việt Nam. Và có lẽ đó cũng là lựa chọn không thể khác hơn trong thời đại kỷ nguyên số. Tôi nghĩ là hiện tại là một cái xu thế của không chỉ là Việt Nam mà là trên toàn thế giới. Thì cái việc đầu tiên khi khách hàng hoặc là các đối tác nước ngoài thì họ quan tâm đến Việt Nam ở cái góc độ là về giá. Và họ sẽ chuyển giao cho chúng ta những cái công việc nó mang tính chất đơn giản để họ có thể giao và chúng ta có thể làm được một cách dễ dàng. Và bước kế tiếp là chúng ta phải chứng tỏ cho họ thấy là chúng ta có tiềm năng học hỏi và phát triển cái công nghệ lên một cái bước cao hơn nữa. Thì khi mà mình đã chứng tỏ được cái đó thì mình có thể phát triển những cái giải pháp của họ đang sử dụng lên một cái mức là mình tối ưu về mặt giá, tức là mình có thể phát triển ra những cái phần mềm giải pháp thay thế những cái giải pháp mà hiện tại họ đang sử dụng, hoặc là mình sử dụng một cái giải pháp khác để làm sao đó mình tối ưu hóa cái công việc hàng ngày. Thì từ từ qua các cái quá trình cải tiến đó thì mình có thể đóng gói thành một cái giải pháp riêng cho công ty, thậm chí là cải tiến luôn cái công nghệ của những cái nước khác hoặc là những cái công ty khác trong ngành đang sử dụng. Công tác mà nghiên cứu phát triển R&D là theo tôi là một chiến lược về cái tầm nhìn dài hạn của công ty, tức là ngay từ đầu khi mình hoạt động mà đã bắt đầu có được cái nguồn dự trữ thì phải ngay lập tức set up một cái nhóm để mà nghiên cứu phát triển. Dựa trên những cái gì mà mình đang làm, mình sẽ nghĩ ra những cái giải pháp mới, những cái sản phẩm mới và phát triển nó phục vụ cho thị trường Việt Nam. Đó là cái cách mà tôi làm. Và R&D là một trong những cái khâu quan trọng để chúng ta có thể tự chủ được giải pháp riêng của mình, hoặc là có thể phát triển ra những cái quy trình xử lý mà mang tính chất đặc thù để làm sao đó mà so với những cái đối thủ cạnh tranh thì chúng ta có một cái điểm gì đó hơn họ. Thưa quý vị, tôi vừa tự trải nghiệm cảm giác của một người mua hàng biết tuốt khi mà có thể tự thay đổi màu sắc của chiếc ghế mà mình sắp đặt mua. Và rõ ràng những điều như thế này thì đang tiết kiệm rất nhiều về thời gian, về chi phí đi lại hoặc thậm chí là chi phí đổi trả cho người mua hàng. Và hiện nay như quý vị cũng đã thấy, khi mà công nghệ ngày càng được nhắc đến nhiều trong cuộc sống của chúng ta thì một cái cụm từ cũng không còn trở nên xa lạ nữa, đó chính là tối ưu hóa. Và việc tận dụng công nghệ để làm sao mà tiết kiệm chi phí, tiết kiệm thời gian cũng là mong muốn chung của nhiều người. Và mặt khác thì các doanh nghiệp phần mềm tại Việt Nam hiện nay cũng đã và đang thay đổi rất nhiều để có thể tận dụng được những tiến bộ của công nghệ, cũng như là tìm kiếm được những vị trí mới của mình trên thị trường. Từ các doanh nghiệp gia công phần mềm cho đến các doanh nghiệp tự đưa ra những cái giải pháp hoặc là tư vấn bộ giải pháp cho các đối tác.